con trai của mẹ, mẹ yêu thương con biết bao. Từ lúc chào đời cho đến hôm nay không hề thay đổi. Con trai của mẹ, mẹ tin con đã khôn lớn. Hãy sống cho mẹ được thấy tự hào về con. Có thể một thì có lẽ giờ phút này đây, người hạnh phúc nhất con sẽ có lẽ đó chính là mẹ của Thanh Hùng. Và giờ phút này xin mời chị Thanh Hiền đưa lời tiến về sân khấu ạ. Và đặc biệt là tất cả quý vị khán quý đang có mặt trong buổi chiều hôm nay chứ ạ. À, em xin mời. Dạ. Con xin chào cô chú và cũng như là anh chị em đã đến chung vui với con của em trong ngày hôm nay. Thực sự mà nói, nếu mà nói thì rất là dài những cái nỗi lòng mà của em đã dính cái thời gian vàng ngọc của các cô, các chú. Thực sự là con cũng như là em không có lời gì mà diễn tả được. Chỉ mong là trong cái buổi tiệc ngày hôm nay là một, tuy là có những cái gì nó không được suôn sẻ, nhưng mà con mong là mấy cô, mấy chú, mấy ông, mấy bà và cũng như anh chị em là vui vẻ, chung vui với buổi tiệc của em như ngày hôm nay. Cảm ơn và cảm ơn mọi người rất là nhiều. Và chúc mọi người luôn luôn vui vẻ và có một buổi tiệc thật là ngon miệng. Em xin cảm ơn thật nhiều người nhiều và nhiều lắm. Lời nói đầu tiên, con xin chào ông bà cô chú. Con cảm ơn ông bà cô chú vì đã đến dự tiệc sinh nhật của con. Con cảm ơn bà ngoại vì đã tổ chức ca sinh nhật cho con. Con cảm ơn mẹ Hèn vì đã thương yêu con nhất trên đời. Để hai cho lời cảm ơn, con xin hát cho mọi người một bài hát Hào Khí Việt Nam. Mãi mãi không đổi thay, có một điều mãi mãi không đổi thay, có một điều mãi mãi không đổi thay. Đây chính là niềm hạnh phúc đã hòa vỡ với mẹ của mẹ. Và xin mời chị cùng với người con trai của mình cùng cắt chiếc bánh kem trong buổi chiều hôm nay. Để gửi cho ta, thưa quý vị, rất nhiều cung bậc cảm xúc. Trong ngày hôm nay, con người tròn 8 tuổi thì cầu chúc cho con những gì tốt đẹp nhất và luôn luôn sẽ là niềm tự hào của ông bà cha mẹ. Và kính mời toàn thể tất cả quý vị chúng ta hãy cùng nhau hát vang ca khúc Happy Birthday cầu chúc mừng cho cháu của chúng ta vừa tròn 8 tuổi. Đừng gửi bên đầy chưa chưa, em về bên đầy chưa chưa, em về bên